dự đoán nhân loại sẽ đối mặt với một loại virus X mới. Người đứng đầu Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Trung Quốc, ông Cao Phúc Gao Phu cho rằng nhân loại sẽ phải đối mặt với một loại virus mới trong tương lai và đề xuất nguyên tắc hợp tác để chuẩn bị chống lại nó. Phát biểu tại một diễn đàn quốc tế về vai trò của khoa học và công nghệ trong xã hội, ông giải thích rằng thế giới hiện nay đang phải chống trả không chỉ đại dịch coronavirus mà còn cả dịch bệnh thông tin, khi thông tin thời sự và thông tin sai lệch đan xen với nhau. Tuy nhiên trong tương lai thế giới chắc chắn sẽ phải đối mặt với thứ gọi là virus X mà hiện nay chưa biết nó có những đặc điểm gì. Nó có thể xảy ra bất cứ lúc nào và ở bất cứ nơi đâu, ông Cao Phúc nhấn mạnh. Vì tương lai của nhân loại, chúng ta cần phối hợp công tác với nhau để giải quyết vấn đề. Liên quan đến việc này tôi đề xuất nguyên tắc 4C Cooperation, hợp tác Competition, cạnh tranh Communication, trao đổi thông tin, và Coordination, phối hợp đôi khi với cả bên thứ ba, chuyên gia kết luận. Vào tháng 3, hơn 20 nguyên thủ quốc gia và lãnh đạo các tổ chức quốc tế đã kêu gọi xây dựng một hiệp ước quốc tế nhằm ngăn chặn các đại dịch mới trong tương lai. Cụ thể, sáng kiến này đã nhận được sự ủng hộ của Thủ tướng Đức Angela Merkel, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, Thủ tướng Anh Boris Johnson, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Jacques Michel và Tổng giám đốc WHO Tedros Ghebreyesus. Vào ngày 27 tháng 1, người sáng lập Microsoft Bill Gates đã nói rằng thế giới hiện nay chưa sẵn sàng để đối phó đối với đại dịch tiếp theo mà theo ông, có thể tồi tệ hơn gấp 10 lần so với tình hình đại dịch coronavirus. Đồng thời vào tháng 11 năm 2020, vị tỷ phú này thừa nhận rằng đại dịch mới có thể xuất hiện sau 3 năm nữa. Tuy nhiên ông cũng lưu ý rằng nhân loại có thể gặp may mắn khi điều đó sẽ xảy ra khoảng 20 năm sau. Người biết thích nghi mới là kẻ sống sót cuối cùng. Những đại dịch kinh hoàng trong lịch sử nhân loại. Đầu tháng 3, các nhà khoa học Pháp đưa tin rằng bệnh lao đã ảnh hưởng đến quá trình tiến hóa của loài người. Trong vài nghìn năm, con người đã tiếp xúc thường xuyên với tác nhân gây bệnh. Kết quả là ngày nay loài người được bảo vệ tốt hơn khỏi căn bệnh nhiễm trùng chết người. Các đại dịch kinh hoàng như bệnh dịch hạch, bệnh tả và thậm chí cả HIV cũng làm thay đổi chúng ta. Thông tin chi tiết trong tài liệu của Sputnik, hai mặt của một đồng xu. Rất có thể, lần đầu tiên con người gặp vi khuẩn lao Bacillus vào thời đồ đá, khi mới làm chủ được lửa. Theo các nhà khoa học Australia, khói và tro bụi từ các đống lửa, đặc biệt là bên trong các hang động, xâm nhập vào phổi của loài hominid cổ đại, gây viêm nhiễm và làm suy yếu hệ thống miễn dịch. Vi khuẩn gọi là Mycobacterium tuberculosis đã xâm nhập vào cơ thể người, mặc dù trước đây bệnh này chỉ lây lan giữa các loài động vật và không lây truyền qua các giọt nhỏ trong không khí. Trong nhiều thiên niên kỷ, mầm bệnh đã đột biến để thích nghi tốt hơn với vật chủ, và vào cuối thế kỷ 19, nó đã giết chết vài triệu người mỗi năm. Tuy nhiên, song song với điều đó đã diễn ra một quá trình khác. Trong các đợt dịch, người mang đột biến P1104A trong gen TYK2 thường không tránh được khỏi bệnh lao và có ít cơ hội sống sót nhất. Đột biến P1104A ảnh hưởng đến hoạt động của bạch cầu đơn nhân tế bào đặc biệt của hệ thống miễn dịch và khiến cơ thể dễ bị nhiễm trùng hơn. Ngày nay, nhờ chọn lọc tự nhiên, trong quần thể người hầu như không có ai mang đột biến này. Các nhà khoa học Pháp đưa ra kết luận này sau khi phân tích bộ gen của hàng nghìn người châu Âu trong thời cổ đại và trung cổ và so sánh chúng với dữ liệu của người hiện đại. Hóa ra là đột biến P1104A từng khá phổ biến ở các cư dân châu Âu. Tuy nhiên, khoảng 2.000 năm trước, nó bắt đầu biến mất, đó là thời điểm bùng phát những ca nhiễm bệnh lao hàng loạt đầu tiên. Ví dụ, kết luận này được đưa ra theo kết quả phân tích phát sinh loài của các chủng trực khuẩn lao được phân lập từ các mẫu xác ướp Hungary thế kỷ 18. Theo tính toán của các tác giả nghiên cứu, sau khi bệnh truyền nhiễm bắt đầu lây lan ở châu Âu, tần suất đột biến đã giảm mạnh từ 10% ở thời kỳ đồ đồng xuống còn 2,9% hiện nay. Nhưng, như thường lệ, một đồng xu có hai mặt, những người mang đột biến P1104A thuộc nhóm có nguy cơ thấp mắc các bệnh tự miễn dịch và viêm nhiễm. Bệnh dịch hạch có cải thiện sức khỏe toàn cầu không? Một mầm bệnh nguy hiểm khác là trực khuẩn dịch hạch Yersinia pestis dường như đồng hành cùng con người từ thời kỳ đồ đá. Sự đột biến dẫn đến việc một loại vi khuẩn vô hại gây ra các vấn đề nhỏ về tiêu hóa biến thành một vi sinh vật chết người đã xảy ra trong bộ gen của nó khoảng 10.000 năm trước. Biến thể này đã học cách xâm nhập vào phổi, nhanh chóng biến đổi và gây ra nhiều loại bệnh dịch cùng một lúc: bệnh dịch hạch, bệnh nhiễm trùng và bệnh phổi còn được gọi là bệnh dịch hạch viêm phổi. Xuyên suốt lịch sử nhân loại, thế giới đến nay đã trải qua nhiều trận dịch hạch. Ví dụ, các nhà nghiên cứu Đức đã phân lập được mầm bệnh chết người từ hài cốt của những người cổ đại sống ở châu Âu cách đây khoảng 4-5.000 năm. Các nhà khoa học cho rằng mầm bệnh này đã đến đó cùng với những người du mục di cư từ miền Trung lục địa Á Âu đến Đông Âu. Sau đó vi khuẩn này quay trở lại miền Trung lục địa Á Âu. Và đại dịch khủng khiếp nhất trong lịch sử nhân loại đã bắt nguồn từ đó. Đây là cái chết đen. Vào thế kỷ 14, đại dịch này đã giết chết gần một nửa dân số châu Âu. Theo kết quả nghiên cứu của các nhà khoa học từ Đại học Nam Carolina, Mỹ, những người sống sót sau trận dịch hạch thời Trung Cổ là khỏe mạnh hơn so với những người sống ở châu Âu trước khi cái chết đen lây lan. Hệ miễn dịch bẩm sinh giúp phòng tránh bệnh tả.
Các nhà khoa học cho rằng bệnh tả có nguồn gốc từ tiểu lục địa Ấn Độ, ở vùng châu thổ sông Hằng. Chính từ đây, căn bệnh này bắt đầu lây lan khắp thế giới, gây ra 6 trận đại dịch vào thế kỷ 19, cướp đi sinh mạng của hàng triệu người. Ngay cả ngày nay, theo WHO, mỗi năm có hơn 100.000 người chết vì bệnh tả. Đồng thời, các nhà khoa học từ Đại học Harvard, Mỹ đã phát hiện ra rằng căn bệnh này ít được chẩn đoán nhất ở những cư dân của đồng bằng sông Hằng người Ấn Độ và người Bangladesh. Cư dân vùng này đã tiếp xúc thường xuyên với tác nhân lây nhiễm trong thời gian hơn 1.000 năm. Điều đó đã gây ra những thay đổi trong DNA của những người này và họ hầu như miễn nhiễm với bệnh tả. Trước hết, ở đây nói về các gen mã hóa các kênh kali giải phóng các ion clorua trong lòng ruột. Chính những xáo trộn trong hoạt động của các gen này ở những người bị nhiễm bệnh dẫn đến tiêu chảy. Ngoài ra, các bộ phận của bộ gen liên quan đến khả năng miễn dịch bẩm sinh cung cấp sự bảo vệ tự nhiên cho cư dân thung lũng sông Hằng. Mặc dù khoảng một nửa số trẻ em địa phương nhiễm vi khuẩn Vibrio cholerae trước khi bước vào độ tuổi 15, chúng dễ dàng mang mầm bệnh hoặc hoàn toàn không bị bệnh. Sự thích nghi bất ngờ. Các nhà khoa học đã chứng minh được rằng một trong những loại virus nguy hiểm nhất của thời đại chúng ta, HIV, có nguồn gốc từ châu Phi. Theo một giả thuyết, bệnh nhân số 0 bị nhiễm bệnh do ăn thịt tinh tinh hoang dã ở vùng miền Trung châu Phi. Theo một giả thuyết khác, virus này xâm nhập vào cơ thể người từ một loài linh trưởng thuộc họ Cercospithercidae ở Tây Phi. Dù thế nào đi chăng nữa, chính trong số những cư dân của vùng này, các nhà khoa học đã phát hiện ra những dấu hiệu đầu tiên của một sự bảo vệ tự nhiên đang hình thành. Các nhà nghiên cứu đã phân tích mẫu máu của nhiều bệnh nhân HIV từ Congo và phát hiện ra rằng gần 4% trong số họ là những bệnh nhân có tải lượng virus thấp hoặc không thể phát hiện được trên lâm sàng mà không cần điều trị kháng retrovirus, được gọi là những elite controller hoặc elite suppressor. Để so sánh, ở phần còn lại của thế giới, tỷ lệ này không vượt quá 1% tổng số người nhiễm HIV. Các tác giả của công trình lưu ý, đột biến CCA532 có liên quan đến khả năng kháng HIV, không phổ biến ở châu Phi. Vì thế rất có thể đây là những thay đổi trong bộ gen chưa được biết đến đã trở nên cố hữu trong dân cư địa phương. Theo một giả thuyết khác mà các nhà nghiên cứu vẫn không loại trừ, ở Congo có một biến thể ít hung hãn hơn của virus này. Người mắc COVID-19 khỏi bệnh được tiêm phòng sẽ có miễn dịch đặc biệt chống lại các biến thể. Nghiên cứu mới đây chỉ ra rằng, những người đã bị COVID-19 và tiêm mũi đầu tiên vaccine COVID-19 sau khi khỏi bệnh, sẽ có miễn dịch lai hay miễn dịch đặc biệt với các loại biến thể của virus. Các nhà khoa học sử dụng thuật ngữ miễn dịch lai nhằm ám chỉ tác dụng miễn dịch tăng cường với bệnh lây nhiễm khi tiêm vaccine. Phép ẩn dụ này được đưa ra dựa trên lĩnh vực di truyền học. Chẳng hạn, ở cây trồng, khi thế hệ, con cái của hai giống cây phát triển mạnh mẽ hơn cây, bố mẹ, thì được gọi là sức sống lai. Sự liên kết giữa SARS-CoV-2 và liều đầu tiên của vaccine COVID-19. Gần 2 năm sau khi COVID-19 bùng phát ở Vũ Hán, Trung Quốc, ngày càng có nhiều bằng chứng rằng hệ miễn dịch của một số người khi được vaccine hỗ trợ sẽ có khả năng chống lại virus cao hơn những người khác. Một vài nghiên cứu đã phát hiện, những người khỏi COVID-19, sau đó tiêm liều đầu tiên vaccine COVID-19, trong nghiên cứu là vaccine Moderna, sẽ có khả năng miễn dịch mạnh mẽ chống lại hàng loạt biến thể của virus này. Không chỉ vậy, những người này còn có được bảo vệ tốt, chống lại các virus corona liên quan các virus có thể gây ra những đợt bùng phát trong tương lai. Còn với những người không mắc COVID-19 thì liều thứ 2 của vaccine ngừa COVID-19 mới có thể mang đến miễn dịch lai chống lại các biến thể của SARS-CoV-2. Protein gai, công cụ phá hủy tế bào của virus SARS-CoV-2. Một trong số những nghiên cứu gần đây nhất, các nhà khoa học đã tạo ra một virus chứa 20 đột biến tự nhiên thuộc protein gai của SARS-CoV-2. Đây chính là loại protein mà virus này sử dụng để phá hủy các tế bào. Protein gai chống lại các kháng thể của người chưa tiêm chủng nhưng đã bình phục sau khi nhiễm COVID-19 và cả kháng thể của những người đã tiêm chủng nhưng chưa từng bị COVID-19. Song, điều đáng chú ý là kháng thể của những người đã khỏi bệnh COVID-19 và tiêm chủng sau đó có thể vô hiệu hóa các protein gai. Những kháng thể này cũng có hiệu quả cao chống lại 6 loại biến thể SARS-CoV-2, bao gồm cả Delta và Beta. Thêm vào đó, chúng cũng vô hiệu hóa một số virus cùng loại với virus corona mà theo Justus Sos, chúng được gọi là virus SARS, thường lây nhiễm cho dơi và loài TT. Kháng thể của những người này cũng vô hiệu hóa được SARS-CoV-1, loại virus corona gây ra đại dịch SARS 20 năm trước. Giáo sư virus học Paul Bayernias là người đã thực hiện một vài nghiên cứu với các đồng nghiệp của mình về miễn dịch lai tại Đại học Rockefeller, New York. Ông lưu ý rằng, miễn dịch lai có thể phát triển ở những người từng bị COVID-19 và tiêm phòng vaccine trong vòng 6 đến 12 tháng sau đó. Ông cho biết, trong khi người ta cho rằng sự lây nhiễm của SARS-CoV-2 chỉ trong thời gian ngắn, thì dường như một số protein của virus và thậm chí cả tế bào bị nhiễm bệnh vẫn tồn tại, có thể trong vài tháng. Ông giải thích rằng, điều này tạo cho hệ miễn dịch cơ hội tối ưu hóa cũng như đa dạng hóa các kháng thể để nhận ra các loại biến thể. Việc tiêm chủng sẽ làm tăng mức độ của những kháng thể này. Kho dự trữ kháng thể của người khỏi bệnh COVID-19 khi tiêm chủng.
Một nghiên cứu khác đăng tải trên trang Science phát hiện ra ở người đã bình phục sau khi nhiễm COVID-19, một liều đơn vaccine COVID-19 có thể làm tăng mức độ chống lại các biến thể hiện nay của kháng thể lên đến 1.000 lần, nhấn mạnh vào tầm quan trọng của việc tiêm chủng với người đã khỏi bệnh COVID-19 nhằm mang đến cho họ khả năng miễn dịch với những biến thể mới. Theo giáo sư tiến sĩ Sean Crotty, chuyên gia virus học thuộc Viện Miễn dịch học Loyola Chicago biết, đây là một loại tế bào miễn dịch, được gọi là tế bào memory B, tế bào nhớ B chịu trách nhiệm về hệ miễn dịch lai. Các tế bào này ghi nhớ những lần gặp trước đó một loại bệnh lây nhiễm cụ thể và tạo ra các kháng thể giống vậy khi chúng gặp lại cùng loại bệnh đó. Tuy nhiên, chúng cũng tạo ra một loạt biến thể của kháng thể này. Giáo sư Crotty gọi đây là một kho dự trữ biến thể miễn dịch. Chúng tiên liệu sự lây nhiễm với những phiên bản khác nhau của cùng một loại virus trong tương lai. Ông cho biết, những tế bào có trí nhớ đa dạng này được tạo ra để phản ứng với sự lây nhiễm ban đầu, xuất hiện để hệ miễn dịch có thể dự đoán về loại biến thể virus nào có thể phát sinh trong tương lai. Những người không bị COVID-19 cũng có thể có miễn dịch lai khi tiêm vaccine. Một nghiên cứu khác quan sát khả năng miễn dịch của những người không bị COVID-19 nhưng đã tiêm vaccine trong 6 tháng, cho thấy sau khi họ tiêm liều vaccine COVID-19 thứ hai thấy rằng mức độ kháng thể của họ suy yếu. Mặc dù vậy, các tế bào nhớ của họ nhận ra các biến thể alpha, beta và delta, những tế bào này tăng mạnh trong vòng 3-6 tháng sau khi tiêm chủng. Với loại kháng thể tương tự, tế bào có thể phát hiện và vô hiệu hóa kháng thể alpha, beta và gần như cả delta. Giáo sư, tiến sĩ John Werry thuộc trường đại học Perelman, Pennsylvania, bang Philadelphia cho biết, tương tự vậy, những người đã khỏi bệnh COVID-19 và sau khi tiêm liều vaccine đầu tiên có khả năng miễn dịch cao hơn những người khác là do hệ miễn dịch của họ đã nhận ra tất cả 25 loại protein tạo ra virus SARS-CoV-2. Giáo sư Werry tin rằng, ở những trường hợp này, chỉ cần tiêm bổ sung liều vaccine thứ hai là những kháng thể này sẽ được tăng cường, mang đến sự bảo vệ tốt hơn, chống lại các biến thể. Dựa vào tất cả những điều này, có vẻ như hệ miễn dịch sẽ chiếm ưu thế hơn so với virus corona, và nếu chúng ta may mắn, SARS-CoV-2 sẽ trở thành loại virus chỉ có thể gây cảm lạnh. Các nhà khoa học cho biết, cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.